bệnh đúng không? Con sẵn con này lắm nha. Gì cái gì á? Hả? À, ở này có gì hả? Rồi, từ từ nó sắp đây rồi. Nãy chơi ở đâu mà bệnh thấy hai đứa? Được không nha? Mát chưa? Sạch chưa nha. Ôi, bệnh hết này. Sấy nha. Nó xuống này để trái cây cho hai đứa ăn này. Nó sấy đâu?
Lông nước kia nhiều hơn nên sấy lâu khô hơn này. Chúng ta sạch sẽ này nha. Ê, không phải để đồ cho ăn à? Không phải. Để đồ ăn nha. Trái cây đây. Không chưa mẹ nha. Hôm nay mẹ lấy dĩa nha. Nào đi lấy nó đi. Thịt quá. Nào đi nè, vào đi ngồi, lên ghế ngồi đi. Nào đổ lên ghế ngồi cho mẹ. Từ từ ngồi xuống. Từ từ này gấp ra. Này có sân đây nhá. Rồi, để mẹ cắt táo cho hai đứa ăn nè. Dạ đuôi quá à, cắt lâu ghê á. Chắc phải đổi dao thôi. Lâu quá hả? Rồi đây, xong rồi đây. Ngồi đó một miếng nào. Nói buồn quá hả? Xong bà lấy nước cho hai đứa uống nha. Hai đứa ngồi đây để bà đi lấy nước nha.
giòn luôn nữa nè. Xin đi xuống đây nè. Từ uống nước nha. Lấy gốc này nó sạch lắm nha. Còn hai đứa đây. Con hút đây. Em xin uống đi, chị Lâm Kim uống nha. Của em mà con uống cái này đi. Của con đây này. Xin đi uống đi con. Sao vậy, không uống nước à? Ngay xin đi.